Hi, welcome back to Lamrim. Good morning. Xin And it's chào, early here xin in chào các bạn Arizona. quay I guess trở it's lại early với Lam Dream. or something else. We're going to start today with a meditation, and Chúng ta sẽ bắt đầu hôm nay với phần I thiền. had to think about what kind of meditation to do today. And Tôi đang I nghĩ thought xem to hôm teach nay you mình guys sẽ a thiền về special cái gì thing that đây. we do in the monastery. Okay. Một So thứ đặc biệt mà chúng tôi đã làm trong tu viện. in the Geshe course, you Ở have trong to khóa debate. Geshe, I'd average 3 hours a day, 4 hours a day, something, and it's out in the lúc hot đó thì chúng sun tôi in thường my phải tradition, and it's debate, really hard. phải tranh luận với nhau 3 đến 4 And tiếng một ngày. sometimes it's under the stars, and it's very beautiful. And I can remember being in a debate, and Orion rose over my opponent's head, and it was very beautiful. Và nó rất là tuyệt vời, And nó rất là so đẹp. you're not allowed to take any papers to the debate ground. You Bạn have không to được phép memorize sử dụng everything giấy khi mà before tranh you luận. step into the debate ground. And you have to memorize every day. Và bạn You phải know, ghi nhớ enough mỗi material ngày to debate for 2-3 hours. để mà So bạn có you cái get cái very tài good liệu at, để they mà teach you tranh these luận methods trong of 3-4 tiếng đồng short hồ như term. vậy. And then À, you sort of clear it bạn sẽ có trí nhớ rất before you là go to tốt. bed, and then the next day you start over again. And Ngày tiếp theo thì coi như là bạn lại there's tiếp a tục. process called bhavana, right? Bhavana, say bhavana. Và nó có một cái So quy Sanskrit trình gọi là doesn't repeat pamana. the V, it's like Nói là 2 pamana Ws nào. and a W, bhavana. Yeah. Ba And ba bhava comes from bawa the root bhu, which means to become. bawa It's different đến from từ cái từ bu có because nghĩa that là sounds trở like thành. bhu, and this is bhu. So bhu becomes it's the source of the English verb to be. And so bhava Buhu means là to một be. cái từ gốc And then trở thành. when you add it to bhavana, it means to make you into something. The ana is a er in English, or Và we bawana have it có in nghĩa là English giúp like bạn politician, trở thành điều gì musician. đó. The an it means the person who does something. So Giống như là musician trong is tiếng Anh, ví dụ like như là từ magnificent, musician thì cái từ or an cuối cùng politician. là cái người làm cái điều gì đó. Ví dụ như Bhavan, musician là một người chơi nhạc. bhavan is someone who becomes something. Their specialty is to become Bhawan something. là người trở And thành that's cái the điều gì Sanskrit đó. word for meditator. That is the word for meditator. So it's not. I don't know where meditate comes from. Maybe reach a medium state or something. But Và bhavana, bawana cũng là một cái từ meditation, dành cho cái nhân là thiền meditation giả. means to become something, to turn yourself into something. Đó And là there's a special chuyển mình trở thành một cái điều gì đó. skill in the monastery. I haven't taught it for many years. We taught it in New York many years ago. Có những cái điều mà coi như là It's some kind tôi of đã học được ở tu improvised viện và coi như là tôi đã không dạy một cái thời gian lâu rồi. But there's Những bài bhavana thiền trong meditation những cái kỳ Lam Dream means you burn a pathway into your mind. So you take a new series of ideas, like a roadmap. Like we had a roadmap to get with the GPS to get down here. Bạn Sedona. có một And cái we went a cái new cái way. nguồn tài We had liệu a và GPS một that cái was series tài beautiful. liệu và We nó went the trở back thành way to và Lake bạn Roosevelt. làm nó trở thành một cái And tiến trình. so on the GPS, you get the Cũng giống như là next piece GPS of the vậy. map, right? Oh, we're gonna take you to Như là this trên GPS thì pine, mình sẽ có coi như là một cái pine, mảng and của then của paste, của and bản đồ, then một strawberry, cái and mẫu then mẫu nhỏ của bản đồ. Roosevelt, and then saffron. You get each piece of the roadmap. Bạn nhận được coi như những cái mẫu nhỏ của con đường. Okay, it's just that Gelse makes really good coffee. Okay, so each piece of the roadmap, you get it Mỗi on the mẫu của con GPS đường. one by one, and that's how we're taught to meditate. In the Đó cũng là cái monastery. cách mà coi như So là you chúng tôi take sẽ pieces dạy các bạn cách thiền định, of a larger từng idea, mẫu nhỏ. and then you learn the pieces, and then Và you bạn sẽ học từng then mẫu you try to nhỏ. visualize the whole map in your mind. Rồi sau So đó you bạn start sẽ with hình dung pieces ra coi như là like nguyên một here's how to get cái to bản đồ lớn. Lake Mary, and here's how to go to Payson, and here's how to go to what's the other one? Pine, and then here's how to get to Strawberry, and then slowly you start to connect them together.
Rồi chậm chậm bạn sẽ kết nối chúng với nhau, và rồi bạn sẽ hình dung ra được một cái bức tranh tổng So you thể. learn the pieces, Bạn học từng and mẫu then nhỏ, you learn to connect rồi them. sau đó bạn học cách để mà And kết then nối you chúng. do that trip in your mind over and over again. And Và that's khi mà called bạn làm cái điều because đó you trong make tâm the trí trip bạn lặp mentally đi lặp lại, over and over again. And then cứ it lặp đi burns lặp lại, itself into your mind and it stays. để mà nó đi vào trong And tâm then trí của we can bạn. say you learned it. It's a cool idea. So you take the Thì pieces, đó là you practice the chúng ta pieces, nói là coi như là bạn đã then học you được cái start điều đó. connecting pieces together. Chúng ta bắt And đầu kết nối những then cái mẫu you nhỏ lại với practice nhau, doing the whole thing. và And rồi then bạn thực you keep hành doing that toàn whole bộ, thing over and over again, and it burns và bạn itself lặp lại cái into điều your đó mind. lặp đi lặp lại. And when it burns itself into your mind, and you can close your eyes and go through the whole meditation easily. Và khi mà bạn nhắm mắt lại và coi như là bạn đi toàn bộ You become bài that thiền, meditation. You see what I mean? thì bạn trở thành cái bài thiền đó. Bạn hiểu không ạ? The road becomes part of you. And Và it's con đường trở thành beautiful. một It's a phần của beautiful bạn. idea. Okay. So Đó là một cái ý tưởng rất that's là the đẹp. first part of what I want to start today with you guys for this. Đó là cái phần đầu So I'll mà teach coi you như how là to tôi muốn burn chia sẻ với các bạn trong ngày hôm nay. pieces into your mind. And then I'll teach you how to Một do mẫu the nhỏ route. vào trong tâm trí của các Then I'll bạn. teach you how to repeat the route. And then I'll teach you how to Rồi sau đó sẽ là một internalize. con đường, rồi sau đó sẽ là lặp đi lặp lại cái con đường đó. And then you become that thing, and that's what Lam Rim is Và rồi bạn sẽ trở thành điều đó. In this case, you would Trong trường hợp này, the different methods of reaching bodhicitta. Each part bạn of bạn it sẽ comes học into được your mind. những cái cách Then you would khác try to nhau để mà coi như repeat the là whole có thing. thể học được Bồ Đề And Tâm. then you would do it several times, and then it would become part Rồi of sau you. đó bạn sẽ làm And điều you đó would reach bodhicitta, nhiều lần. because you burned it into your mind. Rồi sau đó bạn sẽ trở thành Bồ Đề That's the Tâm. first half, okay? Đó Then chính là there's the bước đầu second tiên, half, được chứ? which is Và rồi mnemonics. Okay? phần thứ hai thì sao? M-E-M-O-N-I-C-S. M-N. It's a strange word in English. You don't pronounce the M. It's M-N. M-O-N-I-C-S. Yeah, mnemonics. And those are, we use them in the monastery. Those are memory. Đó là những cái từ mà coi như là chúng tôi dùng ở trong tu viện. Memory triggers. Okay. Cái thứ mà kích hoạt trí nhớ, kích hoạt ký ức. The route to bodhicitta into your mind. You make a story. Để mà đưa cái Bồ Đề Tâm vào trong tâm trí của các bạn. You base it on something you experienced already in your life. Okay? Like when I memorized the first 3 chapters of the Abhidharmakosha before I. Như là khi mà tôi nhớ về cái như là 3 cái chương đầu tiên của Abhidharmakosha luận. In fact, I recited it for Ling Rinpoche. Tôi đã trì chú đó cùng với Rinpoche của tôi. Và cái cách mà bạn làm điều đó đó là những cái hình ảnh mà đã từng xảy ra trong cuộc sống của các bạn trước đây. Tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn như cái phương pháp này để mà mang như là một loạt cái ý tưởng vào trong tâm trí của các bạn, để rồi bạn sẽ trở thành cái ý tưởng đó. Và cái đó thì nó sẽ dựa vào một cái phương pháp ghi nhớ. Và bạn có thể nhớ được rất là nhiều chi tiết. Rồi bạn sẽ kết nối mỗi thứ với một cái ngữ cảnh khác nhau. You're gonna remember the thing. This happened. The water broke. Then we ran around, and then we decided not to go to the hospital. Bạn sẽ nhớ thứ này thì sẽ diễn ra ở đây và kết nối với thứ kia. Mỗi phần thì đều rất là quan trọng đối với cuộc sống của các bạn. Và rồi từ từ thì nó sẽ đi vào trong tâm trí bạn. Và chúng ta sẽ thử phương pháp này với Bồ Đề Tâm. Nó rất là dễ, bởi vì sao?
So, and it's fantastic when you're teaching. Okay, when you're teaching. Và nó rất là tuyệt vời cho cái bài học của chúng ta ngày hôm nay. You just use your mnemonics, you know. So bạn chỉ cần sử dụng cái phương pháp ghi nhớ. I would like to review the first class. Tôi muốn ôn lại lớp 1 mà chúng ta đã học ngày hôm qua. Và tôi muốn làm cái điều đó thông qua việc thiền định, để đưa những cái điều đó vào trong tâm trí. 5 cái ý tưởng chính của cái lớp 1 ngày hôm qua. Bạn chỉ cần cách học để mà đưa nó ra thành coi như là 5 cái ý tưởng chính. Của cái lớp học số 1 ngày hôm qua. Tôi không muốn nói về cái lợi ích. Tôi sử dụng phương pháp ghi nhớ. Và nó bao quát 2 trên 10 điểm về Bồ Đề Tâm. I don't know if you guys have it available, or maybe not. You do? Okay, first picture. It was tennis player. Và bức hình đầu tiên là gì ạ? Đó là bức hình đội tennis, người chơi tennis. Second picture was a graduation, right? Và bức hình thứ 2 đó là lễ tốt nghiệp. Và bức hình thứ 3 đó là người cha ôm con gái. Bức hình thứ 4 đó là hình của một chú lừa. Và bức hình thứ 5 đó là và đưa coi như là những cái bức hình đó vào trong tâm trí của mình. Và bức hình thứ 5 đó là những người xây những tòa nhà chọc trời. Đối với bản thân tôi, khi mà tôi đi vào khi tôi học phổ thông, tôi kết nối với bức hình đầu tiên thì cái việc người chơi tennis. Xong rồi sau đó chuyển qua sân bóng đá, nơi mà chúng tôi có lễ tốt nghiệp. Rồi đến hình ảnh của ba mẹ tôi, cái ba mẹ ôm tôi. Future farmers of America, where they used to keep their animals. That's where the donkey was waiting for me. And then they did some và rồi những con vật nuôi, và đó là hình ảnh của con lừa. Và khi mà nhìn những cái tòa nhà thì chúng ta thì tôi nhớ tới cái hình ảnh của những người xây những cái tòa nhà chọc trời. Thì bạn sẽ có coi như là toàn bộ cái lớp học ở trong tâm trí của bạn. Những cái sự kiện thật sự trong đời của các bạn. Bạn có thể sử dụng cái hình ảnh của các bạn được chứ. Như là trường phổ thông của các bạn thì không có giống như cái trường phổ thông của tôi. Được chứ? Nghe thì có vẻ phức tạp nhưng mà nó không hề như vậy. Rồi bạn cũng sẽ trở thành một người giáo viên phi thường. Rồi, chúng ta bắt đầu nhé. So as usual, we'll try to relax your face, relax your mouth. Và như bình thường thì chúng ta hãy relax your eyelids. Thả lỏng khóe miệng. Sit up straight. Thả lỏng mí mắt. One Hãy way ngồi to sit thẳng. up straight is to push down, which forces your chest and head up. Và cái cách để ngồi thẳng đó là It's always a good idea to tighten your hãy ưỡn ngực của mình ra. The way you do that is on your exhales. You can use your exhales as a
excuse to tighten your lower abdomen, and that tightens your Và khi bạn thở ra thì hãy hóp bụng lại. And you can sit up straight, you can meditate longer. Và như vậy thì bạn sẽ ngồi thẳng người và bạn có thể ngồi thiền lâu So hơn. let's take 10 deep breaths, and the exhales Bây are giờ very, very long. hãy thở Much longer 10 than hơi usual. thở. So at the end of the exhale, your tummy tightens, which strengthens your back. Và với hơi thở And you đầu can sit tiên for thì hãy thở hết longer ra periods of time. và hóp bụng, siết bụng lại. Hands are any comfortable way. Tay The goal with chúng the ta có hands thể is đặt to thoải keep them mái. out of the picture, keep them out of the way. Just park them. I don't mind the sun, it's good. Now let's go through our 5 pictures. Okay? For me, Bây giờ I'm hãy going to đi use qua my 5 hình old ảnh high này. school. And I'm going to Với start on tôi, the tennis courts. And đó là hình ảnh ở trường phổ thông. think of a young Và đầu tiên là hình ảnh sân tennis. who's happy because he just got a position on the tennis team. Và And một what người that bạn của represents tôi, is the Trang first An, benefit of anh ấy là một bodhicitta, thành which viên is của đội tennis. you join the team of Mahayana people. Again, it's not a Mahayana Và hãy Buddhist nghĩ school. đến những lợi ích khi bạn It's a tham group gia of vào đội nhóm đại thừa. extraordinary beings who have had the experience of leaping from planet to planet and meeting people, every Rất là living tuyệt being on vời each planet, khi bạn tens có of thể billions of di beings chuyển từ hành viên này, on từ each hành planet. tinh It's này a very, sang hành tinh very khác. special team, Một đội nhóm rất là đặc biệt. very select group of people called bodhisattvas. Những người rất If I là được đặc biệt được tuyển chọn burn this để bodhicitta meditation into my mind, I could join that team. trở thành Bồ Tát. Và hình ảnh này sẽ đưa Bồ Đề Tâm vào trong tâm trí của tôi. How would that feel? Cảm nhận điều đó như thế nào?
Next, go to a place that you remember that will remind you of a graduation. Tiếp theo, For me, hãy I đưa tâm walk trí from bạn đến nơi mà bạn nhớ tennis courts of về my hình old high ảnh school của lễ tốt over nghiệp. to the football stadium. Với tôi, đó là That's hình where ảnh we của had our sân vận động đá graduation. banh, nơi đã diễn ra lễ tốt nghiệp. What's the graduation picture mean? It Bức means that ảnh tốt nghiệp nghĩa là gì? the second benefit of bodhicitta, they will give you a title. You will have a new Đó title. chính là They lợi will ích call thứ you hai của Bồ Bodhisattva Đề Tâm. Kelsey, Bodhisattva Alex, Đó là bạn sẽ nhận được Bodhisattva danh Kadim. hiệu là một vị Bồ Tát. It's like a PhD title or a Nó doctor giống như là title. danh hiệu tiến sĩ vậy. Now, the beings in the universe who are Bây giờ extraordinary, những chúng sinh ở they vũ will trụ, always talk about you as that bodhisattva. họ có thể nhận biết được rằng bạn, đó You là will một change vị your Bồ identity. Tát. Chiếc mê là một vị Bồ Tát. Personally, I like to spend about 10 breaths, 10 slow breaths on each part of the path that I'd like to burn into my mind. Và tôi sẽ sử dụng 10 hơi thở để mình đưa hình ảnh đó vào trong tâm trí của mình. The next idea we learned was that you get a second title, which is Gyaltse, Ý tưởng tiếp theo đó là chúng ta sẽ có một cái danh hiệu mới, đó là con gái, con trai của Đức Phật. I'm thinking of a picture where Tôi nghĩ after về my bức tranh graduation, my mom and my dad khi came mà and hugged me. sau lễ tốt nghiệp And thì mẹ so tôi a picture đến ôm tôi. of a father or mother, Buddha, coming to give me a hug and Nó welcome giống như là me một into bức their hình family. Now người I'm cha, người mẹ mà their son Phật của or their tôi đến daughter. ôm tôi, And ôm of người con course the trai, Buddhas con love gái của everybody, họ. but once you have jumped between planets and Một khi bạn có thể met nhảy all từ the hành living tinh này beings sang and hành made tinh this khác commitment to help them directly to them, và made the đưa commitment ra directly lời to them, cái cam kết với each one mỗi chúng individually, sinh rằng tôi sẽ giúp bạn, then you sort of join a new family, và and you are bạn welcomed into that new tham family. gia một gia It's đình a mới. very tight-knit family. Một gia đình tuyệt vời, And the Buddhas have a special feeling for you. và Đức Phật có một cảm giác đặc biệt về bạn. Then in my high school picture, I go from the football field where my mom and dad hugged me after graduation. Rồi tiếp tục bức hình phổ thông của tôi They were khi mà kids ở lễ learning tốt to be nghiệp, farmers. khi mà ba mẹ They ôm had tôi, donkeys.
That donkey reminds me Và rồi có những đứa that trẻ we là don't nông have to dân, be chúng có những con lừa geniuses or moral geniuses to become a bodhisattva. We don't have to be the smartest person. We Chúng ta don't không have to phải be cần the là best thiên person. tài thì mới có thể trở thành một vị Bồ We Tát. can Chúng ta không be phải là cần phải là một người ourselves. thông We minh have thì mới có lots thể of trở thành một vị problems. Bồ Tát. We have lots of weaknesses. We have addictions that we have not Chúng been ta able có to rất là nhiều stop. điểm yếu. Chúng We ta have all kinds of cũng bad có habits. We treat other people những cái sometimes not mê very đắm. nice. But still, we can become a bodhisattva. It's Thì chúng ta independent of those vẫn things. We có can thể trở have thành that những vị Bồ Tát. experience. We can have that dream. Chúng ta vẫn có thể có Maybe trải the nghiệm worse đó. we are, the better we can dream. So even the text said even a donkey or a fish or Vì vậy văn bản nói rằng là ngay cả someone con lừa without hay con cá, great intellectual qualities, someone who's a normal cũng có thể trở thành một person vị who Bồ Tát. fails from day to day, week to week, even in our practice. But still that path is available to us. We can become a bodhisattva. Và cho dù chúng ta rất là vất vả trong cái việc thực hành của mình, từ tuần này sang tuần nọ, chúng ta vẫn có thể trở thành một vị Bồ Tát. Then the last picture for me at my high school is I go to the gymnasium and they build an extra top outside the gymnasium. And I imagine Và bức ảnh nó cuối cùng đối với tôi ở thời trung people học sitting on a piece of a đó skyscraper. là ở sân tập thể dục. And Họ that reminds me xây of dựng this thêm một phần ở phía trên event của in sân tập thể my dục. life where it seemed like a whole building was moving, shaking, actually jumping from side to side. And that reminds me of what happens when any person jumps from planet to planet and reaches bodhicitta, becomes a bodhisattva. Và điều đó nhắc nhở tôi về những người có thể di chuyển từ hành tinh này sang hành tinh khác. The karma that created the physical galaxy. Để đạt được Bồ Đề Tâm để trở thành một vị Bồ Tát. I'm also responsible for Mars. I'm responsible for the sun. Tôi chịu trách nhiệm cho sao hỏa, tôi chịu trách nhiệm cho mặt trời. And if my relationship with every living being changes suddenly, then that jolts the karma that created the galaxy, and the galaxy jumps and trembles from the weight of this new kind of love that I found. Và nếu mối quan hệ của tôi với mỗi chúng sinh trên vũ trụ này thay đổi, thì những nghiệp đó sẽ thay đổi những hành tinh. Then the galaxy has to jump when I do. Và lúc đó thì hành tinh bắt buộc phải di chuyển. All people, khi tôi làm điều đó, all Buddhas are aware that one of us in the galaxy just became a bodhisattva. Tất cả các vị Phật đều nhận thức được khi mà một ai đó trở thành một vị Bồ Tát,
And let's dedicate the good karma. Và hãy hồi hướng tất cả những hạt giống tốt đó Everyone we know could become a bodhisattva. đến bất cứ ai mà chúng ta nghĩ họ có thể trở thành một vị Bồ Tát. Bất cứ ai mong muốn trở thành một vị Bồ Tát. And then slowly open your eyes. Và rồi từ từ mở mắt ra và duỗi người. Any questions about anybody here in the room? Small questions? Poco pregunta. Có câu hỏi nào ạ? Yes. My question is, when the earth shifted for you, was that your becoming a bodhisattva or some other being that you experienced becoming a bodhisattva? Me personally? Yeah. Oh, well. Yeah. If I felt the earth shift under me, did that mean I became a bodhisattva, or did it mean that someone else had become a bodhisattva? Bodhisattvas don't talk about it much. Bồ Tát không có nói nhiều về điều đó. Nhưng mà nếu nó xảy ra, you'll know and you'll be very happy. How's that? bạn biết là bạn sẽ rất là hạnh phúc. Any other questions? Nah. Let's get to work. Enough fun. By the way, chừng đó vui vẻ là đủ rồi. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào công việc. Just a warning, okay? You can't. Chỉ là cảnh báo. You can only do about 5 scenes at a time. Like, don't try to do 10, don't try to do 20. You'll get. Bạn chỉ có thể làm một lần 5 hình ảnh, chứ không thể nào làm một lần 10 hay là 20 hình ảnh. Do 5 pictures well. Chỉ làm với 5 hình ảnh thôi thì sẽ tốt. Chọn trường phổ thông hay bất cứ sự kiện nào trong cuộc đời bạn và hãy chọn 5 hình ảnh. And we're going to cover many other pictures, and you won't have time to do all of them. So don't get frantic. Bạn không có thời gian để mà cover tất cả những hình ảnh đó. Bạn không có thời gian. Making enough progress, like just calm down and do your 5 pictures, Hãy bình tĩnh và hãy chỉ dùng 5 hình ảnh thôi. Đó là đủ rồi. And skip the ones you didn't have time to do, and then pick up và hãy bỏ qua những cái bức hình nào mà bạn không có thời gian để làm. 5 hình khác thì 3 ngày sau cũng được, không vấn đề. When you do the second 5 pictures, and then you'll feel frustrated. You feel like, oh, I'm not making progress. I already forgot the 5 pictures I started with 3 days ago. And don't think like that, okay? When you và khi mà bạn tiếp tục với 5 hình tiếp theo, và nếu mà bạn cảm thấy thật là kinh khủng, tôi quên mất 5 hình trước đó rồi, thì không đó, đừng nghĩ về cái vấn đề như vậy. Đừng nghĩ là mình không có tiến bộ gì cả. Thì nó đã đi vào trong tiềm thức, nhận thức của bạn và nó sẽ luôn ở đó. Mỗi thứ mà bạn nghĩ về nó sẽ trở thành một phần của bạn. Không có gì là lãng phí cả, không có gì là lãng phí năng lượng cả. Chúng ta bắt đầu nào. I'm a Dena, I don't know, D-E-S-N-A, C-H-O-S, right? That's where I am in the text. Okay, I guess Tim get there. Don't worry about it. Dena chupung ge chi shitongi ningbo munzin na di ni ne me.
Munzin is an interesting word. Say munzin. Nói Mun means munjin the nào. face of something. Zin means to hold it. And munzin means to identify somebody or recognize. Ngunjin có nghĩa là And he nhận says if diện you want một to ai đó. munzin, Ningbo. What's Ningbo? Nhưng vô nghĩa là The gì? heart. If you would like to identify the heart of the Có nghĩa là trái tim. Shitong means 84,000. Nếu bạn muốn nhận diện trái tim, And this is a tradition from the Abhidharma that says that đây là một cái truyền thống từ A Tỳ Đạt Ma. skandhas, mountains of Dharma. Okay, like how many teachings did Lord Buddha give? We have núi Pháp. 990 books in John Brady's database spoken by Lord Buddha. But that's about 990 cuốn sách đã được nói bởi Đức Phật. Ngài đã dạy 84.000 là pháp khác nhau. For $100. There's 84,000 mental afflictions. Yay! $100 to Janice. $100 cho Janet. Negative parts of your mind. Cho câu hỏi tại sao lại là 84.000. different heap, and there's a big debate about what's a heap of scripture. One opinion is that it's the amount that a magical elephant could carry, called Raptan, and that's a big story, but long story. But anyway, he says if you wanted to identify Ngunzin, the Nếu bạn essence muốn of nhận 84,000 diện Ngunjin, mountains of teachings, millions of pages of teachings, di ni le me, thì cần cả triệu trang. it's nothing other than what I just taught you. It's the 5 scenes at your high school. Thì nó không có gì nhiều hơn là những gì tôi đã chỉ cho các bạn. Đó là 5 bức hình ở thời phổ thông. Okay, it's to be a bodhisattva. Được chứ? Để trở thành một vị Bồ Tát. Nếu bạn phải chọn một bài pháp trong 84.000 pháp, bạn không có thể tìm thứ nào tốt hơn là những bức tranh đó. Được chứ? Somebody asked Lord Atisha, ai đó đã hỏi Ngài Atisha, and they also call him Hlachik. Who can guess? Hlachik. Ai có thể đoán từ Gachik nào? $20. Cat. Okay, Jingmei, don't forget. I was gonna say $20. I just didn't have time. Yeah, Hlachik means the one divine being. So sometimes Atisha is called Hlachik. Hlachik có nghĩa là một đấng thiêng liêng. Okay, it's a beautiful name. Hlachik, Một cái tên rất là đẹp. Ngài nói, give up on this life, focus on Champa and Nyingje and Chanchukisem, which we're going to talk about in the next retreat. Từ bỏ cuộc đời này và hãy tập trung vào Champa. Kona. Just focus on that. Don't get distracted by anything else. Just do that, okay? Bồ Đề Tâm, chỉ tập trung vào điều đó và hãy quên đi những điều khác. Khi mà Ngài Atisha nói là từ bỏ cuộc đời này, tôi thấy một cái điều gì đó lạ ở trong bài giảng này. Tôi nhớ là chúng tôi đã từng ở New Jersey. And there was like a few acres of woodlands, swampy woodlands across the street. Okay, and this is called Freewood Acres in New Jersey. The rest is all gasoline refineries, but there was this one little, probably polluted swamp. Và có những cái khu đầm lầy ở đó. Give up on this life, and he packed up his house and he moved across the street into the forest. And
he lasted about 2 days. And Rinpoche was so funny. He just said, leave him, he'll be back in a day or two. The guy struggled back after 2 days. He said, I need a house, I need a bed, I need a refrigerator. So it doesn't mean... Đưa một người đàn ông vào trong rừng, tức là 2 ngày và không có đồ ăn, thức uống gì trong đó cả. Give up on this life. Từ bỏ cuộc đời này. Look, your projects, all the projects you do. Nghĩa là nhìn vào những cái dự án mà bạn đang làm. And look, guess what? Và Sometimes đáng it's xem. gonna go good, and sometimes it's gonna go messy. Và đôi khi thì nó tốt và đôi khi thì nó là một cái đống hỗn độn. Sometimes it's gonna be very fun, and then Đôi khi nó sẽ rất là vui, total headache. nhưng mà đôi khi cũng sẽ rất là đau đầu. Đi lưu thông. Just relax, okay? Nghĩa là hãy buông bỏ nó, hãy thư giãn. You try to raise money for stupa, you have a message with teaching, then suddenly everyone's confused, upset, and you're like, okay, just relax, okay? Giống như là bạn đang thực hành pháp tu Phật Kiệt Sư, mà đôi khi bạn cảm thấy rất là căng thẳng. Ok, không vấn đề gì, cứ thư giãn, buông bỏ. Whatever happens in your project, things go well, things don't go well. The only thing that matters is, do you love the other people in the project? That's all that matters, okay? Và cái điều quan trọng nhất không phải là nó có diễn tiến có tốt hay không, mà cái điều quan trọng đó là coi như là bạn có yêu những cái người coi như là ở trong cái dự án đó cùng với bạn hay không. Cái điều quan trọng nhất đó chính là yêu thương những cái người ở trong dự án đó. Chứ nó không phải là mọi thứ nó sẽ hoạt động, nó sẽ hiệu quả xuyên suốt. The project makes money and there's a big stupa, and give up this idea. Success means the people in the project are feeling deep love for each other. That's success. Okay? That's what I Thành công là gì? Thành công đó chính là những người ở trong dự án có những cái tình yêu thương sâu đậm với nhau. We have reached the fourth benefit. Who can tell me the first three? Chúng ta đã đi qua bốn lợi ích. Hãy nói cho tôi biết về 3 lợi ích đầu tiên nào. Đầu tiên là tham gia vào đội nhóm. And that one importantly includes a hug from your parents. And then what was the third one? Oh, this is the encouragement stage where any idiot can become one. No, it was something else. No, we only covered the first 2 benefits in the 5 pictures. There was another benefit yesterday. Còn một cái lợi ích của ngày hôm qua nữa là gì nào? Yeah, but what was the third benefit? Cái lợi ích thứ 3 là gì nào? Good, yeah, outshining, silky number, okay? I'm sorry. A bodhisattva outshines millions of nice people, okay? Nice people are nice, but a bodhisattva, I'm sorry, it's just different. It's a different level. They're jumping from planet to planet, directly helping billions of people. Là Bồ Tát bên ngoài những con người tử tế, hơn thế họ có thể di chuyển từ hành tinh này sang hành tinh khác. Bồ Tát là một cái cấp độ hoàn toàn khác. Nếu bạn có thể chạm tới điều đó, bạn có thể giúp hàng tỷ người. Đó nên là một mục tiêu mà bạn hướng tới. Benefit. We have a picture from Pao Pachi. I don't remember who it is. Và đó là 4 lợi ích và chúng ta có những bức tranh. Yeah, and I like this picture because I'm trying to open a coffee shop. Và tôi thích bức ảnh này bởi vì tôi đang cố mở một cái quán cà phê. Nothing is going right. And what's this picture represent? So burn it into your mind. Okay? Bức ảnh này đại diện cho điều gì? Đó là lợi ích thứ 4. Khi bạn trở thành một vị Bồ Tát, nó rất là tuyệt vời. Tôi phải nói là
Nếu mà bạn trở thành một vị Bồ Tiny Tát, little things that other people do for you bất cứ who một cái don't chuyện even nhỏ know nào you're a bodhisattva người khác làm cho become bạn, extremely heavy karma for them. cho dù coi như là you're họ just không a biết bạn là powerful Bồ karmic Tát, thì object đó sẽ trở and thành một nobody cái knows. nghiệp, một cái hạt giống rất là Somebody lớn makes mà you a họ gieo vào problem. bạn. It's going to take them to Buddha paradise for 100 lifetimes. And you can't Nó go sẽ đưa telling họ đến people thương that, đường you know, của they're going to Phật think you're cả an trăm kiếp. egomaniac, right? Oh, thanks for giving me $100. Now you're going to go to Buddha paradise for 1,000 lifetimes. Cảm ơn bạn đã cho tôi một trăm đô. Bây giờ bạn sẽ được đến thiên đường Phật 1.000 lần. Sự thật là then tiny little things that people do for you, you can have the pleasure of knowing that little things that people do for you are going to cause them intense lifetimes of happiness just because of who you are. Khi mà bạn trở thành một vị Bồ Tát, thì khi những người xung quanh bạn làm một cái điều nhỏ nhặt nào đó tốt cho bạn, thì mà bạn có thể cảm nhận một niềm vui rằng là điều đó sẽ giúp mang lại cho họ 10 kiếp sống hạnh phúc. The pleasure that because you're a bodhisattva, when somebody else helps you, or even somebody, I don't know, puts gas in your car or something, that they're going to go to some paradise for lifetimes because they did something for you. Because you are, you have had the experience of helping billions of people. So you're a heavy karmic, you're much heavier karmic object than their parents or anything like that. Tức là bạn sẽ là một cái đối tượng, một cái mảnh đất rất là màu mỡ, để mà được mà những cái hạt giống gieo trồng vào bạn sẽ là những cái nghiệp rất là mạnh. To have nice interactions with people because it helps them. You see what I mean? So somebody Bạn hiểu ý tôi không? cheat you or screw you or something, and then you just find a way to turn it into a nice interaction. And then it helps them. And it's really fun. Somebody tries to... Và nếu như mà ai đó có làm cái điều gì đó tồi tệ với bạn, thì bạn sẽ chuyển hóa cái điều đó, và cái điều đó nó trở thành tốt cho những người đó. So it's nice to be that kind of a special karmic object anonymously. Và bởi vậy thật là sẽ rất là vui, sẽ rất là tuyệt vời khi bạn trở thành một cái đối tượng để nó gieo hạt như vậy. Who create your internet or your roads or strange people, you can rejoice in strange, what do you call that? Politicians who want to be famous, who only want to be famous. Những nhà chính trị mà xây cầu, xây đường, you can enjoy that they're helping you because they're making such good karma. You see what I mean? Like that. Và những nhà chính trị mà coi như chỉ mong muốn nổi tiếng, nhưng mà bạn vẫn có thể tận hưởng cái việc đó là họ đang giúp bạn coi như là những cái hạt giống tốt. You become someone who is worthy of the people should show themselves on the floor around you. It would be appropriate. But bạn trở thành một đối tượng mà những người xung quanh bạn sẽ sạp xuống sàn. Họ cảm kích. Marvel comics should be throwing themselves on the floor. Okay? What? Okay, $50. Worthy of prostration. Sanskrit. Worthy. Come on. Arhat. Okay? All right. Okay, cái từ nào sẽ dành cho cái việc lạy ở trong tiếng Tây Tạng nào? 100 đô. Đó là từ Arhat. Đứng chiến thắng. Bow down to yourself while you're at it. Okay, you become Shingchok. Shingchok means highest
person in the room that people could make offerings to. Okay? And again, of course, you don't announce that. You don't run around and say, hey, anyone who gives me... Từ này có nghĩa là bạn sẽ trở thành cái người cao nhất ở trong phòng để mà những người ở xung quanh cúng dường lên bạn. Okay. Okay. Next picture, you guys. Bức ảnh tiếp theo nào. By the way, now you see why I like to use pictures, because I use them for my meditation, and I use them as meditation. Nhân tiện thì bây giờ bạn biết là tại sao coi như là tôi sử dụng cái hình ảnh ở trong cái bài giảng của mình rồi đó, để sử dụng trong cái việc thiền định. Và đây là một cái bức ảnh về một vận động viên chuẩn bị nhảy cầu ở Olympic, môn nhảy cầu. Outside of Arizona, nobody. And I got off the plane and I went and asked someone, how do I get to Princeton from John F. Kennedy Airport? They said, you have to take a private plane. They cheated me. You actually take a bus. And so I took a private plane. It cost me like, nowadays it'd be like $2,000. And, went there, and I was so naive, I lost half my money the first day. And then I showed up in a suit, in a green suit, that my mother said everybody at Princeton would wear. And everyone was dressed in tie-dye, and they had long hair, and it was the hippie times. And I took the suit off in like 5 minutes, And then I remember I went to sign up for my room, And I got an assignment to a room. They said, you're staying with 3 other people, in a suite. And I said, okay, and I went there, and I knock on the door, and these 3 beautiful girls come out. And I'm like, is this my room? They said, no, you can't stay here. And I'm like, tôi nhớ về cái thời khi mà tôi chuẩn bị đi vào đại học Princeton. Và rồi những cái lúc mà mẹ tôi chuẩn bị cho tôi thì một cái bộ đồ vest màu xanh. But I never forgot the professional diver thing. Và mà cả vị giáo sư mà dạy cho tôi lặn nữa. He starts to talk about how much hard work and discipline it takes to have the bodhisattva's experience. Và ý nghĩa của bức ảnh này nghĩa là bạn phải làm việc siêng năng như thế nào và phải kỷ luật với bản thân như thế nào để đạt được Bồ Đề Tâm. Sẽ rất là vui khi mà di chuyển được từ hành tinh này sang hành tinh khác. Tất cả những điều tuyệt đẹp đó thì cần cái sự làm việc chăm chỉ của bạn. Nó giống như là một cái lời cảnh báo ở trên bao thuốc rằng là nó không có dễ. Bạn cần phải làm việc rất là chăm chỉ để đạt được điều đó. Vị Lama vĩ đại nhất mà tôi có thể nói. The reason people are practicing Tantra, Diamond Way, with a special Buddha deity and theo trường phái Kadampa, khi mà gave those people a tantric Buddha to meditate on and a mantra to theo trường phái Mật Tông, because they were not capable of learning the Dharma. Okay. Lý do mọi người thực hành Mật Tông theo con đường Kinh Can Thừa, lý do cho những người đó thiền theo Tantra là bởi vì họ không có thể học được những cái bài pháp. Now, of course, it's an exaggeration. Okay, of course, it's an exaggeration. That's what teachers do. They try to shock you.
Đó là cái cách dạy của người thầy làm cho bạn sốc. But they try to shock you. So the early Buddhists used to say, why is this guy spending all his time on some secret tantric Buddha and some mantras? And they said, well, it's easy to explain. He didn't have anything to meditate on. So they gave him that, you see. So he didn't have a practice. So they're criticizing that. Và những cái người Phật tử mà lúc trước họ đã đặt những cái câu hỏi về việc tại sao và cũng giống như là để trở thành một vận động viên Olympic thì bạn cần phải làm việc rất là chăm chỉ. Nó sẽ không dễ dàng để mà di chuyển từ hành tinh này sang hành tinh khác, và nó cần cả sự kỷ luật, và bạn phải thực hành thật chăm chỉ. Và Ngài nói, mỗi cơ hội bạn có để mà được nghe thêm một chút về Bồ Tát, mỗi cơ hội mà bạn có thể nghe được thêm một chút về Bồ Tát thì bạn cần phải chộp lấy nó. Even if you're uncomfortable, because during that pee time, you might miss some seats. Ngay cả khi mà bạn muốn đi vệ sinh thì bạn cũng phải cố gắng nén lại một chút, bởi vì không biết lỡ cái lúc mà bạn đi vệ sinh thì đó lại là cái lúc quan trọng nhất. Như vậy thì bạn sẽ không có lãng phí cái thời gian học pháp của mình. Mỗi thứ mà bạn trải nghiệm qua thì đều có những cái bài học riêng cho nó. Bạn có thể áp dụng được nó vào trong cái cuộc sống của mình về sau. Vì vậy, hãy tiếp tục cố nỗ lực để mà học thêm và thêm nữa. I'm on it. Okay. Và Tim, tôi biết rằng như là tôi còn một phút nữa. Every little thing you expose your mind to in the Dharma, every sentence from the Lamrim, every time you do another mantra, you are planting. Somebody asked me, I don't know, it's a silly question. Mỗi cái câu từ mà bạn được học từ Lam Dream, mỗi lần mà bạn trì chú là bạn đang gieo. Mantra is a little bit better. Of course you're planting seeds. Very powerful seeds. Extremely powerful seeds. Okay. Những cái hạt giống cực kỳ mạnh mẽ. 500 ducks flying over the Buddha when he was giving a teaching one time, and they heard his voice. Có một câu chuyện khi mà có 500 con vịt bay xung quanh Đức Phật khi mà Ngài đang giảng pháp. Devas, in a temporary paradise, and they all saw emptiness after that. Okay. Because they didn't go to the bathroom during the class. Okay. They heard that one more sentence from the Buddha. Và chúng cũng lắng nghe từng câu chữ từ Đức Phật, và chúng sinh ra để trở thành những chư thiên ở trên một thiên đường Phật, bởi vì như là chúng lắng nghe từng lời pháp của Đức Phật mà không đi nhà vệ sinh. Và bởi vì điều đó đã gieo trồng những cái hạt giống vào tâm trí chúng. Để mà nghe thêm cái điều gì đó thì cái nghĩa là hãy
học thêm, Don't be a stressed Dharma person. không cần phải bồn chồn, không cần phải căng thẳng trong cái việc học pháp, mà hãy thư giãn. If you be in the class, it's better you lay down than you not be in the class. Okay. Nếu như mà bạn ở trong lớp mà bạn nằm thì vẫn tốt hơn là bạn không ở trong lớp. Bạn cần phải làm việc chăm chỉ và bạn cần phải kỷ luật. Nó sẽ khiến cho bạn đau đầu đó, tất nhiên là bạn sẽ đau đầu. Và đừng nghĩ là làm riêng là sẽ lãng phí thời gian. Để mà cái như là nhận được cái như là một cái điều quý giá, một cái điều rất là giá trị. Được rồi, bây giờ chúng ta sẽ tạm nghỉ giải lao nhé.